chương trình Khỏe Đẹp Vui với Thái Hà và Dược sĩ Thu Thảo. Xin mến chào đến quý khán thính giả thân thương. Vâng quý vị, ngày hôm nay chúng ta Thái Hà và Thu Thảo rất là hân hạnh mời được một vị khách đặc biệt. Vâng thưa quý vị, ông cũng là bác sĩ dược khoa, hành nghề được 15 năm rồi quý vị, và hiện đang cư ngụ tại San Diego và làm việc cho Pharmacy CVS. Vâng, Thái Hà xin mời quý vị cùng theo dõi cuộc trò chuyện và trao đổi kinh nghiệm và kiến thức giữa hai vị bác sĩ dược khoa trẻ tuổi của chúng ta là Dr. Randy Ross và Dr. Jacqueline Nguyễn Thu Thảo. Để mà cho Thu Thảo giới thiệu sơ về Dr. Ross thì phải nói rằng là để mà kiếm được một người bác sĩ dược khoa mà cũng có cùng một cái lý tưởng giống như Thu Thảo là luôn luôn là mong mỏi cho bệnh nhân của mình với những cái phòng bệnh hơn là chữa bệnh. Do đó với lại cái philosophy là preventive hơn là đợi cho tới khi mình bị bệnh rồi mới uống thuốc tây. Do đó Thu Thảo rất là quý để mà quen được với lại bác sĩ Ross. Thì I just share to the audience our philosophy. We share about preventive health rather than wait until we get sick. So say hi to the audience, Dr. Ross. Thank you, Jacqueline. Thank you so much for having me. It's an absolute pleasure to be here. Thank you for giving me a few moments to talk. Để mà cho Thu Thảo tiếp tục chương trình để mà hỏi Dr. Ross thì Dr. Ross, could you give the audience your perspective that why, what criteria would you recommend your patient on which supplement to take in terms of, which company make reputable good supplement company? Like, what do you recommend? Sure, I believe supplements are very important. I know that our bodies need, certain nutrition every day because we want our bodies to function the best. And when looking for supplements, there's plenty out there, but you really have to look at the latest science and the technology. And I think the biggest point is the absorption and making sure you find the right company with the product that makes the best product that's most absorbed for your body to use. I totally agree. Thì bác sĩ Ross cũng là cùng một cái lý tưởng với Thu Thảo rằng là để mà cho quý vị hấp thụ được nhiều và nhanh thì mình phải chọn một cái công ty nào họ làm theo cái dược thảo khoa học. Thì phải nói rằng là để Thu Thảo hỏi lại Dr. Ross, is there any company that is there any company out there that you like that has that same science technology that deliver the best absorption out there? What are some of the names that you like in terms of the company? Yes, when you're talking about absorption, a couple of companies come to mind. One is Market America, and the other one would be Shackley. Mm-hmm. They have a very impressive, the science is, again, very impressive. I do have to add on that, yes, Shackley and Market America, because công ty Market America đó quý vị, thì Thu Thảo luôn luôn nhắc nhở là họ làm là thuốc bổ. Đa phần thuốc bổ của họ là bằng isotonic, bằng bột pha với nước để mà cho quý vị hấp thụ được 95%. Và đồng thời là có cái chất đường ở trong đó, thì có nhiều bệnh nhân của Thu Thảo khiếu nại là cái đường của bác lên khi mà bác uống thuốc bổ nho bột. Do đó Thu Thảo cũng là muốn đi tìm kiếm một cái công ty khác để mà làm thuốc viên mà rất là hữu hiệu để mà mình hấp thụ được cũng 95%. Thì Dr. Ross nói là công ty Shackley thì Thảo cũng hoàn toàn đồng ý, là tại vì sao? Khi mà Thu Thảo thấy được cái khoa học của cái viên thuốc của công ty Shackley đó quý vị, nó làm bằng cái smart technology. Có nghĩa là sao? Cái đó là cái patent riêng của họ để mà họ giống như là giúp cho cái viên thuốc dược thảo đó nó từ từ nó tiêu ra trong cơ thể của mình chậm lại, nó gọi là slow releasing tablet, để mà rồi quý vị có cơ hội nó gọi là absorb những cái micronutrients trong cơ thể của mình trong vòng bao nhiêu phút để mà đầy đủ để cho cơ thể của mình hấp thụ được cũng là 95%. Do đó rất là khó để mà cho một cái công ty nào mà có một cái đại đội là hơn 100 bác sĩ để mà họ nghĩ ra cái cách đó, và họ bỏ ra rất là nhiều tiền để mà giúp cho
cái công ty của họ nó stand out, là nó nổi bật hơn những cái công ty dược thảo khác. Do đó khi mà Thu Thảo biết được tới cái công ty này thì Thu Thảo phải nói rằng là đây là một trong những công ty mà Thu Thảo cần phải đề cập tới để mà cho quý vị biết tới cái sản phẩm tốt của họ hay là những cái gì họ làm. Okay, so when you mentioned about the absorption, especially with Vivix from Shaklee, I wonder if you can share some of your knowledge about resveratrol, especially by Shaklee. Yeah, resveratrol has been around for a while because it has positive effects on the cardiovascular system, cholesterol, blood pressure, diabetes. But Shaklee, the resveratrol with Shaklee is the highest quality. They use a specific type of grapes. Called muscadine grapes, yes. Yes. Yes, so it's actually, Shaklee makes the highest quality resveratrol on the market today. And I feel very comfortable recommending it because of all the science and the research having to do with resveratrol. And don't you agree that they also have the patent pending from the original PhD, Dr. David Sinclair from Harvard, that discovered the anti-aging gene, the 31 gene. Mm-hmm. And based on his research, he actually partnered up with Shaklee to make his finding into the Vivix, into the original one and only resveratrol on the market. So, very lucky to have Shaklee with Dr. Sinclair. Teaming up together, right? So if anything, you want to take the best out there, right? You don't want to take the second best or the copycat or what you would call it. Yes. Oh yeah, personally, I'd go for the best. Thưa quý vị, thưa quý vị, lần trước dược sĩ Thu Thảo có nói về vấn đề những cái tinh túy tại sao mà cái vị trí Vivix hiện nay là cái thuốc bổ nho hàng đầu, và dược sĩ Thu Thảo rất là tha thiết giới thiệu đến tất cả quý vị và mong tất cả mọi người chúng ta cùng thử để thấy được cái sự hiệu quả phải nói là gần như là tức khắc. Và hôm nay chúng ta lại có thêm một cái nhận định cũng của một vị bác sĩ dược khoa khác, là một người da trắng, và ông ta cũng đã nghiên cứu và cũng có chia sẻ cùng một cái tâm tình giống như dược sĩ Thu Thảo là Dr. Randy Ross. Quý vị cũng vừa nghe qua là ông cũng hoàn toàn đồng ý và sẵn sàng recommend, giới thiệu đến tất cả quý vị loại thuốc bổ nho này một cách gọi là không ngần ngại. Vâng, vậy thì Thu Thảo có thể bổ túc thêm những cái gì để mà cho khách của chúng ta thấy rằng là cái thuốc nho nước ngày hôm nay nó hơn hẳn những cái loại thuốc nho đang có ngoài thị trường hiện nay, Thu Thảo? Dạ đúng, thì phải nói rằng là rất là nhiều người và rất là nhiều công ty quảng cáo tới thuốc bổ nho của họ 2.000 mg hay là 5.000 mg, nhưng mà Thu Thảo phải nói rằng là để mà trở lại với cái nguồn gốc chính của nó thì cái vị bác sĩ mà khám phá ra được cái khoa học chứng minh trên cái chuyên gia của mình, và đồng thời là hiện thời bây giờ bác sĩ David Sinclair cũng đang hợp tác với lại một nhà thuốc Tây lớn của Mỹ để mà cố gắng xin được FDA approval để làm một cái viên thuốc resveratrol để mà phòng ngừa rất là nhiều loại bệnh cho những người mà về già, bệnh tim mạch, bệnh tiểu đường, bệnh áp huyết, vân vân, và đồng thời là phòng ngừa được ung thư. Và nhất là quý vị uống thì quý vị sẽ thấy được là cái tóc bạc của mình nó sẽ không có bạc đi nhanh giống như là trước khi hay là không có uống cái thuốc bổ nho resveratrol Vivix. Do đó phải nói rằng là để mà cho quý vị thấy được rằng là nếu mà Thu Thảo phải chọn để mà uống thì Thu Thảo phải chọn là the best, Thu Thảo phải chọn là the original formula. Thì đi một vòng rồi sau 3 năm trở lại thì Thu Thảo phải thú nhận rằng là thuốc bổ nho của công ty Isotonic Market America là the second best, chứ không phải là nó không tốt, nó cũng tốt, là tại vì với cái liều lượng Thu Thảo nghĩ ra và cộng chung hai cái chai đó lại với nhau và pha bao nhiêu nắp thì quý vị cũng có đầy đủ liều lượng. Nhưng mà với cái secret của công ty Shaklee này là họ làm với cái trái nho nó gọi là muscadine grape,
mà không có hãng nào có được, là tại vì cái đó là độc quyền của công ty Shaklee đó quý vị. Và đồng thời là để cho những cái talk show sau thì Thu Thảo hy vọng sẽ dẫn quý vị tới cái vườn nho đó để mà cho quý vị thấy được cái công trình mà hơn 100 vị bác sĩ đang chế ra, đang làm từng chai thuốc bổ nho cho mình ở trên San Francisco, khu Napa Valley. Vì ông chủ hãng của công ty Shaklee là ông Roger Bennett, là multi-billionaire businessman, và đồng thời ông cũng có một cái passion là muốn giúp cho sức khỏe cho mọi người. Thì ông ta đã bỏ tiền ra mua nguyên một cái vườn grape đó để mà độc quyền với cái nho muscadine grape đó đó quý vị. Do đó không có một công ty nào Mỹ hay là Á Châu vân vân mà có thể nói rằng là thuốc bổ nho của họ cũng là tốt giống như là của khoa học của bác sĩ David Sinclair nêu ra. Do đó phải nói rằng là luôn luôn để mà cho quý vị thấy được rằng là Thu Thảo muốn quý vị uống những cái gì tốt, những cái gì thật sự hữu hiệu vô trong cơ thể của mình. Thì phải nói rằng là để Thu Thảo hỏi lại bác sĩ Dr. Ross rằng là nếu if there's all types of supplement out there that talks about antioxidant like the lychee, ginseng, the all kinds of stuff that claims out there, acai berry, that will help you look younger, feel younger. Why would you pick all those supplements over resveratrol? Is it because resveratrol is based on science, the anti-aging gene, or what's your opinion in this? Yeah, you have to go with what the research, current research and scientists back, and definitely resveratrol has all the clinical data. And as far as the Dr. Sinclair and what he showed it does with the anti-aging gene makes it, definitely worth recommending. Right, right. Wouldn't you agree that right now Dr. David Sinclair is involving with one of the pharmaceutical company, and he's trying to get FDA to allow him to make a resveratrol pill into a prescription form. So for that, it has to have a lot of beneficial effects on human for him to be able to go that route, right? Wouldn't you agree? Yes, again, clinical a pharmacist. lot of research, and definitely feel more comfortable with that kind of backing. Vâng, thưa quý vị, một lần nữa quý vị cũng thấy rằng là ở tất cả mọi nơi quý vị cũng theo dõi, ai cũng nói rằng là có thuốc cải lão hoàn đồng và linh chi, rồi đông trùng hạ thảo, rồi sâm nhung, đủ thứ nho hết quý vị. Tuy nhiên, Thái Hà nghĩ rằng rất là đông khách hàng đã tin tưởng và theo những cái sự hướng dẫn rất là tận tâm và đầy kinh nghiệm của dược sĩ Thu Thảo trong suốt 3 năm qua, và đều phải công nhận rằng bất cứ một loại thuốc nào khi mà dược sĩ Thu Thảo đã đích thân dùng và kiểm nghiệm giới thiệu đến quý vị là hoàn toàn kết quả cái là y như vậy. Và thêm một điều nữa là thưa quý vị, chai thuốc Vivix của chúng ta là 30 ngày money back guarantee. Vâng, thưa quý vị, thành ra dược sĩ Thu Thảo có thể bảo đảm với quý vị là nếu quý vị dùng mà quý vị cảm thấy không hài lòng thì hay là mùi vị không ngon, hay là quý vị cảm thấy rằng là uống nó không có đảm bảo được rằng là đây là một loại thuốc bổ nho nguyên chất, thì quý vị có thể gửi lại cái chai và công ty Shaklee sẽ bảo đảm là 30 day money back, 100% guarantee. Vâng, hoàn tiền lại cho quý vị đủ, cho quý vị rất là đầy đủ. Vâng, thưa quý vị, như vậy để nói lên là chúng tôi rất là tự tin, chúng tôi mạnh dạn giới thiệu đến những các sản phẩm mà tinh túy, và đặc biệt một điểm nữa là Thái Hà cần phải nói quý vị là hoàn toàn được cầu chứng với hệ thống Kosher Certified. Quý vị là một hiệp hội cao quý nhất của Hiệp hội Do Thái. Quý vị rất là khó trong vấn đề mà họ cầu chứng cho những cái dược thảo mang tính chất mà thiên nhiên organic quý vị. Vâng, Thái Hà xin cảm ơn sự theo dõi của quý vị. Thank you very much for your for joining us today, Dr. Randy Ross. Do you have any final word to share with the audience in terms of if you have to take a supplement, every day? Is that something you do every day, and you would highly recommend it to the audience? Yes, thank you. Yeah, thank you for having me. Yes, definitely. You're trying to hint at the beginning. Your body needs daily nutrition to function at its best, and food alone doesn't do that. Doesn't give you that job, right? Yes, it's tough to just get by on food these days. I believe supplementation is important because it gives your body exactly what it needs every day to be able to function the best. And when your body can do that, then
most of the diseases will take care of itself. Yes. Kính thưa quý vị, chân thành cảm tạ sự theo dõi của quý vị, và coi như là những cái lời khuyên của Dr. Randy Ross đã thay cho lời kết thúc chương trình Khỏe Đẹp Vui của chúng tôi ngày hôm nay. Xin hẹn Thái Hà và Dược sĩ Thu Thảo xin hẹn quý vị vào chương trình sau.